chào bạn. Hello. Chắc là như một số trong các bạn nhớ thì khoảng 2 tháng trước gì đó thì bọn mình phát ra một cái clip nhỏ nhỏ mà trong đó thì Thanh và bọn mình thì bảo với bố của Thanh, hai người là một cặp đôi. Bố của bọn mình. Bây giờ là bố của mình phân định. Còn thực ra clip này thì đã được khá là nhiều người xem. Còn trong đó thì chắc là cũng có một số nhà báo, vì mấy ngày sau đó thì có một bài báo, ít là có thể là có mấy bài báo luôn, nhưng mà đặc biệt có một bài báo trên một báo điện tử thì họ sử dụng một cụm từ này hơi sai sai một tí. Thì hôm nay bọn mình sẽ nói về vấn đề giới tính và xu hướng tình dục khác nhau như thế nào nhé. Ok, đầu tiên mình sẽ đến giới tính nha. Về giới tính thì các bạn biết rồi, giới tính là khái niệm về sự khác biệt giữa nam và nữ và có sẵn từ khi sinh ra, đồng nhất và không thể biến đổi, trừ khi có sự can thiệp của y học. Tuy nhiên thì đặc biệt trong tiếng Việt có một vấn đề về cái từ giới tính. Ví dụ là trong tiếng Anh thì có hai từ khác nhau, có sex, và sex ở đây không phải là tình dục nhé. Còn có gender. Còn sex thì nó chỉ miêu tả cái giới tính về mặt sinh lý thôi. Tức là có thể nói là giới tính sinh lý thôi. Còn gender thì nó nói về cái khái niệm giới tính về mặt tâm lý. Tức là tâm sinh lý. Tức là mình cảm thấy như thế nào. Thì nói một cách đơn giản hơn một chút thì có thể nói là cái sex, cái sinh lý thì nó chỉ là cái phần mà mình có gì trên cơ thể. Thì mình sinh ra mình có cơ thể nào. Còn về mặt tâm lý thì nó là mình cảm thấy như thế nào. Đó là quan trọng nhất. Một số người có về mặt sinh lý thì sinh ra là nam và nữ rõ ràng, nhưng một số người về mặt tâm sinh lý sinh ra lại họ không cảm thấy mình phù hợp với cái cơ thể đó, thì sau này họ quyết định họ đi chuyển giới thì họ gọi là những người chuyển giới. Xong rồi giới tính, nhưng mình quay lại về khái niệm giới tính thứ ba nha. Khái niệm giới tính thứ ba rất nhiều người gọi, nhưng thực ra đây là cách gọi sai về bản chất khoa học. Bởi vì thực ra kể cả họ là gay hay họ là les, nhưng họ vẫn có thể đặc điểm cơ thể là nam giới hoặc nữ giới, chứ không phải là một giới tính riêng. Cho nên là trên giấy tờ tùy thân của họ vẫn ghi là nam giới hoặc nữ giới, chứ không ghi là giới tính thứ ba đâu các bạn nhé. Tiếp theo bọn mình sẽ nói về xu hướng tính dục. Đầu tiên thì quan trọng nhất là xu hướng tình dục khác với giới tính nhé. Tức là giới tính chỉ là mình là gì, mình cảm thấy như thế nào, hoặc là về mặt sinh lý thì cũng là mình là gì. Nó chưa nói gì cả mình thích gì hoặc là mình yêu gì. Thì xu hướng tình dục thì nó miêu tả mình thích gì hoặc là mình yêu gì, hoặc là mình muốn có tình dục với ai nào đó. Thì nó sang bên ngoài. Về xu hướng tính dục thì có rất nhiều xu hướng, nhưng mà chắc là mình cũng chỉ kể một vài xu hướng phổ biến thôi sẽ gặp phải. Heterosexual là gì? Là những người dị tính. Hoặc là trong tiếng Anh thì cũng có thể nói là straight. Thì trong tiếng Việt cũng có một từ như thế. Là thẳng đúng không nhỉ? Thẳng. Và nói rất đơn giản thì nó là những nữ thích những nam về mặt tình dục hoặc là về mặt tình yêu, hoặc là ngược lại những nam thích những nữ, vân vân. Xu hướng tính dục phổ biến là dị tính thì bọn mình đã nói rồi. Bây giờ thì bọn mình sẽ nói về xu hướng tính dục tiếp theo là đồng tính. Còn thực ra có mấy từ khác nhau trong tiếng Anh. Thì bắt đầu với homosexual, tức là nó là cái từ khoa học, là cái từ chuẩn. Homo có nghĩa là giống nhau, tức là những người mà yêu thích cái giới tính của mình, tức là nam thích nam, nữ thích nữ, vân vân. Còn một từ khác rất là phổ biến cũng ở đây là gay, tức là các bạn biết. Or less. Nhưng mà gay trong tiếng Anh thật ra có vấn đề là có hai cách sử dụng nữa. Gay có đồng nghĩa với homosexual, còn gay cụ thể hơn là nam thích nam. Có hai ý nghĩa trong tiếng Anh. Nhưng mà
ra anh nghĩ là trong ở Việt Nam thì chắc là gay chỉ là nam thích nam đúng không? Như nam gay là nam thích nam. Chắc thế. Nhưng mà bên nước ngoài cũng dùng gay cho từ nữ thích nữ nha. Còn cụ thể hơn thực ra là nữ thích nữ là gì? Lesbian. Lesbian, đúng rồi. Và cũng có những người có thể thích đồng thời cả nam và nữ, họ gọi là bisexual. Hoặc là có những người chưa chắc nhiều lắm mình thích gì, ví dụ hoặc là bảo là ví dụ 80% mình thích nam, 20% mình thích nữ. Đang băn khoăn đó. Thì có thể gọi là bisexual, hoặc là có một từ khác là bi-curious, tức là mình thắc mắc về giới tính khác, hoặc là về giới tính cùng nhau của mình. Có mong muốn tìm hiểu đó. Thực ra có rất nhiều người như thế. Thực ra theo mình thì cái xu hướng tình dục thì nó bình thường thì không phải là 100% mình thích nam mà là thích nữ. Thì chắc là một số bạn cũng đã có một lần cảm thấy là người này thì cũng khá là hay, thì cũng có. Nó gọi là nói về sở thích thì không có cái gì là 100% hay là tuyệt đối cả, mà là trong một khoảnh khắc nào đó mình cũng băn khoăn thôi. Thì đây chỉ là nói về những xu hướng cơ bản là sở thích, những sở thích cơ bản là mình đã thích những cái gì. Cho nên tức là bạn thích ai cũng đều không thay đổi giới tính cơ bản của bạn, chỉ đơn giản là bạn thích người ta thôi. Còn có một số trường hợp là một anh này ăn mặc như con gái thì mọi người bảo là anh ta thích con trai, điều đó chưa chắc đâu nha. Chỉ là sở thích của anh ta thích làm điều đấy thôi, chứ không có nghĩa là anh ta sẽ thích con trai. Hay là một bạn gái có giống con trai, không có nghĩa là bạn gái đấy sẽ thích người con gái kia, mà là bạn ấy chỉ đơn giản là bạn ấy thích ăn mặc như thế, rồi bạn ấy thấy thoải mái vậy thôi. Trong tiếng Anh thì nó được gọi là transvestite, tức là những người mà thích mặc những quần áo của giới tính khác, nhưng mà nó không liên quan gì đến giới tính, tâm lý hoặc là xu hướng tình dục của mình, nó không liên quan gì đâu. Thì cái này rất là quan trọng. Còn về mặt xu hướng tình dục thì thật ra anh có thể kể một chút có lẽ. Kể đi. Em thực ra không biết nhiều đâu. Thật ra ngày xưa mà khi anh mới come out về những bạn bè thì anh cũng đã có rất nhiều bạn bè trong cộng đồng LGBT, thì họ mới bắt đầu có thể khám phá cái xu hướng tình dục của mình, và có nghĩa là thì họ cũng bắt đầu suy nghĩ là mình là gì, mình phải như thế nào vân vân. Thì cái điều mà sau khoảng 20 năm gì đó come out thì anh cảm thấy là cái điều khá là quan trọng là khi mà các bạn mới suy nghĩ là mình thích gì, hoặc là mình là gay, hoặc là mình les hay là gì đó, thì cái điều mà anh thấy khá là quan trọng là không nên nghĩ là mình phải một cách nào đó, không quan trọng đâu. Các bạn thích gì thì thích, còn không có nghĩa là các bạn phải có một tính cách cụ thể nào đó, không quan trọng đâu. Giống như là mình thích nam phải là mình phải mạnh mẽ chẳng hạn. Đúng. Thật ra cái này cũng liên quan đến giới tính. Ví dụ là các nam phải mạnh mẽ, hoặc là nữ phải thích màu hồng, hay là vân vân, thì các khái niệm như thế thì nó hơi cũ. Hơi cũ rồi. Cũ rồi. Và không liên quan đến thực tế đâu. Thì nam cũng có thể thích màu hồng, hoặc là có thể thích vẽ, hoặc là quái, hoặc là nhảy hay là gì đó, không quan trọng đâu. Ví dụ Thành thích hát. Hát thực ra cũng không chính xác là mạnh mẽ. Nhưng mà có thể rất là mạnh mẽ nếu Thành hát thì. Nhưng mà quan trọng ở đây là các bạn là gì, hoặc là các bạn thích gì, thì đời bạn không phải là đời xã hội hay là gì đó. Đừng bận tâm về một cái quy chuẩn thước đo nào cho mình. Mà mình thích một cái gì đó, hay mình hãy trở nên tự do hơn và cởi mở hơn bản thân mình. Mình mới thảo luận là giới tính là gì, giới tính sinh lý và giới tính tâm lý, và xu hướng tình dục là gì. Chắc là khá là rõ.
thì có thể quay trở lại cái vấn đề về tờ báo Soha. Thực ra Soha viết một bài viết về điều để chàng trai công khai giới tính thật, vân vân. Thực ra cái phần còn lại không quan trọng lắm. Nhưng mà có vấn đề gì đây? Chàng trai công khai giới tính thật. Thanh có công khai giới tính với bố không? Không, em chả công khai giới tính với bố gì cả. Nhưng mà công khai gì? Em chỉ công khai xu hướng tính dục. Chính xác. Tức là hai người chỉ kể với bố là hai người yêu nhau, và vì hai người yêu nhau thì có nghĩa là hai người đó là người đồng tính, tức là xu hướng tính dục thôi, không liên quan gì đến giới tính đâu. Thì những nhà báo ở số thì chắc là cũng chưa phải chính xác, nhưng mà thật ra nó không phải là 100% là một sai lầm của số, mà của cả quá trình phát triển của những cụm từ này. Thực ra trong tiếng Anh, trong tiếng Đức và đặc biệt trong tiếng Việt thì các từ giới tính hoặc là giới tính sinh lý, tâm lý nó chưa chính xác lắm. Giống như là giới tính thứ ba chẳng hạn, cụm từ đấy hầu như là không hoàn toàn xuất hiện luôn. Và ví dụ trong cái này nhá, trong cái hộ chiếu thì cũng nói là giới tính, nhưng mà giới tính gì ở đây? Giới tính về mặt sinh lý, về bên ngoài, hoặc là sinh lý về mặt cảm thấy như thế nào, cái này không nói, cái này chỉ nói là giới tính thôi. Thì có thể nhìn thấy được rất là rõ các từ hiện nay thì nó chưa rõ lắm. Thì sau khi xem cả video này thì các bạn có thể giúp bọn mình tìm hiểu xem có một từ nào nói rõ hơn về thế nào, chắc là sinh lý và tâm sinh lý chẳng hạn. Như vậy sẽ dễ dàng cho các bạn hiểu rất nhiều hơn về giới tính. Còn một câu hỏi nữa. Có một vấn đề ở đây nhá, là có một bạn nam nhưng tâm sinh lý của bạn ấy lại là con gái, và bạn ấy thích con trai, thì bây giờ bạn ấy là gay hay là bạn ấy là, nhưng bạn ấy không nghĩ bạn ấy là gay, bạn ấy nghĩ bạn ấy là con gái, bạn ấy đang yêu con trai thật. Thế thì cái vấn đề quan trọng nhất ở đây là cái gì quyết định xu hướng tình dục của bạn ấy, tức là sinh lý hoặc là tâm sinh lý. Ai quyết định cái từ này xu hướng tình dục của bạn ấy là gì? Và các bạn có câu trả lời thì có thể comment ở dưới bên dưới cho bọn mình nhé. Bye bye. Bye bye nhé.